Okay, welcome to another correction of writing by Johnny IELTS. Okay, chào mừng các bạn một video sửa bài writing khác của Johnny IELTS. Today we are going to correct two essays from class IELTS 39 to students here, and we are working on writing test 2, test 4, camp 14. Hôm nay chúng ta sẽ sửa một bài writing test 2, hai bài writing test 2 của hai bạn trong lớp IELTS 39 của mình. Writing test 2, test 4 và cam 14. Nowadays, many people choose to be self-employed rather than to work for a company or organization. Ngày nay nhiều người chọn là tự thuê mướn bản thân, tức là làm tự do thay vì là làm việc cho một công ty hay một tổ chức nào đó. And they ask you why might this be the case? Tại sao lại không có trường hợp như thế này? So they ask you why might this be the case? It means that why the society is changing like this. They do not ask you to compare being self-employed and working for a company organization, okay? They ask you why the society is changing. They are thinking like this. Các bạn phải cẩn thận, người ta hỏi là tại sao có một cái trường hợp như thế này, tức là sao? Ta hỏi là tại sao xã hội lại thay đổi cái cách suy nghĩ của họ như thế này, chứ họ không hề hỏi là các bạn so sánh giữa hai cái hình thức lao động này nha. Cho nên bạn nào mà đi vào so sánh self-employed và đi làm việc cho người ta là chết, lạc đề. And then they ask you what could be the disadvantages of being self-employed. Ta hỏi là có những cái tác hại, có những cái bất lợi nào của chuyện mà tự thuê mướn bản thân. They do not ask for advantages, they only ask for disadvantages, okay? Thì không có hỏi lợi ích nha, thì chỉ hỏi là bất lợi thôi của chuyện self-employed thôi nha. Okay, let's see now, Miss Linh. Admittedly, thành thật mà admittedly, in contemporary world, trong thế giới đương đại, opt to work independently instead of devoting their energy and time to work for them. Làm việc độc lập. To work independently, of course, it means that you do not work for anybody. So it means the same as being self-employed. Very good, rất tốt. Làm việc độc lập tức là làm việc tự do đấy. The tendency of self-employment contributed to a sense of control timeline. What does it mean? A sense of control timeline? Miss Lin, what do you mean? Design want to manage timetable. You mean contribute to a sense of being in control, right? Cảm giác mình có thể kiểm soát được cái thời gian của mình. Yeah. A sense of being in control. Cái cảm giác mà có thể kiểm soát được. To a sense of being in control of time. And work hours. Cho nó rõ ràng, just to be clear. Control of time and work hours. Although it would cause some disadvantages to employees. Biết gì nó rõ ràng ra. If you write like this, it's actually clear what you mean. Okay, although it causes some disadvantages to employees, once deciding to become a freelancer or work independently, people may have to arrange this timetable, which helps to be proactive, năng động, chủ động in time management and not being independent on a available schedule of the company. Very good. This is exactly what you said about a good advantage. Okay. Because they can balance occupational tasks and household chores. Experience different jobs without limitation as when working in a company or organization. It seems the more fresh experience, the more easily can be explored.
Nhưng mà cái này nó lại không phải là lý do chính tại sao lại có cái xu hướng xã hội như thế này. Em phải nên nhớ xu hướng xã hội. Cái bài này rất là tricky nha. This is a very tricky question and difficult. Why might this be the case? You have to prove that why the society is changing. Is it because people are so tired of working for other people? Tại sao con người ta lại có cái sự thay đổi về suy nghĩ này trong xã hội? Có thể là bởi vì họ chán chường chuyện làm việc với công ty chẳng hạn. Or it might be because being self-employed bring them a lot more joy than working for other companies. But what you said here is the benefits of being self-employed only. But it doesn't prove that why the society changes, you know. Những cái em viết ở đây nó chỉ là những cái gì? Đây là những cái lợi ích của chuyện mà tự theo hướng bản thân, nhưng nó không chứng minh được là tại sao xã hội nó lại thay đổi cái kiểu suy nghĩ như thế này. You understand what I'm talking about, Linh? Yeah. So that's why this one is out of topic. Đó là lý do tại sao cái đoạn này nghe rất là xuôi tai nhưng vẫn out of topic, vẫn off topic, vẫn bị lạc đề. Okay. Like I said before, you have to prove that. Okay, maybe because people don't have any interest anymore in working for big companies or corporations or organizations. Có thể là bởi vì con người ta không còn tí hứng thú nào của chuyện nộp đơn đi làm cho những công ty lớn hoặc là tập đoàn nữa. Or because people are fed up with, or there are more choices, there are more opportunities to freelancers, and they can earn better. That's why the society is changing in that way, you know. Có thể là bởi vì là người ta kiếm được nhiều tiền hơn hoặc là nhiều lợi ích hơn, cho nên xã hội đang thay đổi theo cái hướng nhìn đó. So how can I help this one to be not off topic? These things, what does it lead to? Những cái này nó dẫn đến cái gì nè? I can just split into another paragraph here. Biến thành một cái đoạn mới đi. Due to that. Or as a result, như một hệ quả thì sao? More and more workers are opting for this form of employment. Như một hệ quả, ngày càng nhiều người lao động đang ngày càng chọn cái loại hình thuê mướn lao động này, tức là đang chọn những hình freelancer đó. So opting for this form of employment, it means like here you only talk about being a freelancer, right? So this form of employment means that to be self-employed. Cho nguyên cái đoạn này chỉ nói về cái chuyện mà tự thân của bản thân thôi, cho nên cái loại hình lao động này người ta biết rõ nó chính là self-employed. Và mình dùng hiện tại tiếp diễn để làm gì? Để thể hiện một cái xu hướng đang thay đổi trong xã hội, để nó giải thích tại sao nó lại có trường hợp như thế này trong xã hội. You're using present continuous to talk about a trend that is going on in the society, you know, which describe exactly why might this be the case. Sorry. So this sentence is extremely important. Cho nên câu này cực kỳ quan trọng nha. Không có câu này là cái đoạn này lạc đề. Without this sentence, the whole paragraph will be off topic, okay? Careful. Okay, and then the second reason is that an experience different job without limitation as one working in a company organization. It seems the more fresh experience, more least potential can be explored, and more self-movement can be achieved. What do you mean self-movement?
Miss Lin, what do you mean self-movement? Cải thiện bản thân. Self-improvement? Improvement. And self-improvement and more self-improvement can be achieved. Mình có thể đưa ra một cái câu đó là cái này nó không bị lạc đề. Therefore, this alluring characteristic is what drives the workforce into this mode of work. Vì thế cái tính chất hấp dẫn này là điều mà nó lái cái lực lượng lao động vào cái loại hình lao động này. This alluring characteristic is what drives the workforce into this mode of work. This sentence is once again very important. Câu này một lần nữa rất quan trọng. To make this whole paragraph not off topic, okay? Để làm cho nguyên cái đoạn này không bị off topic, không bị lạc đề. What is this alluring characteristic? Can experience different job with a limitation. Đây là tính chất mà hấp dẫn, đó chính là có thể trải nghiệm nhiều công việc mà không giới hạn gì hết. This is alluring characteristic. Okay, nevertheless. Okay, 2 paragraph for moment. I need to check the word count. 201, 301, 301. Supplement can bring some draw. Okay, now you talk about drawbacks. Bây giờ nói về chuyện drawbacks này. Freelancer working in companies can be guaranteed monthly salary and stability in jobs through contracts. Through contract. Yeah, thông qua hợp đồng là đảm bảo được cái gì? Tiền lương hàng tháng và sự ổn định trong công việc. Well, people working freely. I don't think working freely has any meaning, you know. Cái chuyện qua làm việc thoải mái nó không có nghĩa gì hết á. While for people working freelance, the income have to rely on the market demand. Trong khi cho những người làm việc freelance, thu nhập của họ phải phụ thuộc vào cái nhu cầu của thị trường. With unpredictable work economy, the individual needs to be thoughtful before choosing to be a freelancer because it can lead to employment and influence. And bad influence. Ảnh hưởng gì? Ảnh hưởng xấu. What influence? Bad influence on daily life. Okay, this one is one drawback. That is, stability in jobs. Mình chỉ mới nói một cái mà drawback thôi. You only talk about one drawback. That is stability in job and money, right? Yes. Maybe you should talk about more drawbacks, I think. But I have no idea. There you go. That is a weak point in your essay. You need one more because they ask for disadvantages, plural. So at least 2 drawbacks. Ít nhất mình phải nói 2 cái drawback, 2 cái bất lợi, tại vì đề hỏi là disadvantages mà, số nhiều. So talk about that. Okay. Cái bất lợi thứ hai là gì? Cái bất lợi thứ hai là đối với những người mà cái chuyện working as a freelancer is not for everybody. Nó không phải phù hợp với mọi tính cách đâu nha. Có những người nào tính mạnh, cá tính mạnh có thể tồn tại tốt thì mới có thể working freelance được. Nếu không á là chết chắc. So one more thing I can tell you. As a freelancer myself, I've been working freelance since the end of 2015 until now. So it's been almost 8 years.
There are times when things get really tough, you know, but there are times when things are quite good as well. So you need to be strong and flexible in order to survive, because you know, freelancer, it's hard to compete with big companies. Khó lòng nào mà cạnh tranh nổi với những công ty lớn. Vì thế những người muốn làm freelancer, muốn tồn tại tốt được, phải giỏi mới tồn tại nổi. So that's one disadvantage I have to tell you. It's tough for freelancer to compete with companies, like in terms of jobs, due to the fact that people always come to companies more than come to freelancers, you know what I mean. So that's one idea you can put in there. All right, but this one, come on, I think there's a big logic problem in your writing, Island, especially when it comes to this writing test too. So I think this is not band 6 even. Thầy nghĩ bài này không được band 6 đâu thiệt luôn. Tại vì lạc đề quá nhiều, thì không làm đúng yêu cầu đề. So this test too, I don't think you get band 6 at all, because you did not really do what the essay asked you to do. So task response is quite low, unfortunately. In conclusion, the strong desire to be proactive in time management and trying new opportunities to reach out for freelancer. This option can be at risk due to can be a risk mới đúng, chứ không phải là at risk. Cái tùy chọn này có thể là một nguy cơ, chứ không phải là cái tùy chọn này đang bị nguy hiểm. Know what I mean? This option can be a risk, not like this option can be at risk, you know. The option is never gonna be at risk, but the person taking this option will be at risk. Cái người mà theo cái tùy chọn này mới bị at risk, chứ cái tùy chọn này không bao giờ nó bị nguy hiểm cả. Em hiểu không? Yes. Due to instability and chance of, we need to be careful in the decision of changing job. Ủa, liên quan đến chuyện thay đổi công việc, nó là cái quyết định in the decision of being self-employed. Thay đổi công việc không có nghĩa là being self-employed nha. Thay đổi công việc nó đang làm việc công ty khác thì sao? Changing job can mean that you work for another company. It doesn't mean that being self-employed. So once again, logic problem. Vấn đề logic, you see? Lots of logic problem. And you didn't do well in this essay. Bài này Linh làm không tốt. Nói thật luôn. Okay, Mr. Self-employment has become popular in the labor market in today's world. This is because of social media and... Ủa mà hai bạn có coi cái hai video của thầy trước chưa vậy? Did you watch my video before? Are you sure? But why did you still make that mistake? Why do you still make a lot of mistakes? Tell me. Is this essay that hard? Bài này khó dữ đến mức vậy sao? Thật sự nó rất khó để mà chứng minh được điều mà cái đề bài mong muốn. It's very tough to prove what the essay wants you to prove. Yes, I understand. It's not having financial support, and motivation and lack of vision together. Marketing strategies. You already mentioned like the pitfalls, the disadvantages. Đó, 3 cái vấn đề bạn nói thẳng luôn trong mở bài luôn. Very good. You mentioned that already in the opening. Very good. And you already mentioned like the reason as well. Shortly, bạn cũng nêu thẳng ra cái nguyên do tại sao xã hội như vậy luôn. Social media and technological advancement, you mentioned the reason already here. Shortly.
Made it possible for whom to promote their product? Làm cho nó có thể để cho ai để mà đăng tải những sản phẩm của họ. Social media has made it possible to freelancers, for freelancer to promote their products. Để làm mạng xã hội đã làm có thể những người freelancer đăng tải những cái sản phẩm của họ và dịch vụ của họ. To promote their products and services from anywhere to everywhere across the globe, từ bất kỳ nơi nào đến mọi nơi xuyên khắp địa cầu. Selling hair oil and providing any services are possible with this modern technology and successfully able to expand. Cái vấn đề ở đây là gì? Cái chủ ngữ, cái lựa chọn chủ ngữ của em có vấn đề. Your subject choice, there's a problem with subject choice. Who successfully able to expand their business? We never know. In this sentence, we don't know exactly who is successfully able to expand their business. Trong cái câu này nó rõ ràng không có chủ ngữ. Ở chỗ này là không biết được ai thành công trong chuyện mở rộng cái doanh nghiệp của họ xuyên suốt những đất nước. Vấn đề lựa chọn chủ ngữ nè, đó. And people are usually people can successfully expand. People can successfully expand their business across the nations. I don't think you should mention like especially these things, you know, with the help of social media. You can just say social media. Còn nói chung chung là social media được rồi. Oh, wait. This is, you repeat the same idea, lặp lại cùng một ý hả? Bạn cũng giải thích tại sao xã hội sẽ thay đổi này nhờ công nghệ. You actually explain why the society changes like this is because of social media. Good. And the advancement of technology. However, difficulties in business management. Okay, how many words is this one? Nhiều chữ gì? 252. 252 is actually. Nhờ sự phát triển công nghệ cũng có thể là do lý do là làm sao con người ta quá chán ngán với chuyện làm việc cho công ty này. You can also talk about like people being fed up with, or people have much more choice, have many more choices in terms of work, you know, with technology. That is something that basically can be the second reason, you know. Con người ta do là nhờ công nghệ nên nảy sinh rất nhiều những cái cơ hội khác. Đó có thể là cái ý thứ hai, lý do thứ hai mình nêu ra chẳng hạn. Okay. Có thể đối diện với những cái thất bại mà tiến đến gần, sắp tới rồi đấy. Sự không an toàn về thu nhập. Become the norm nha, will become norms. Trở thành những điều bình thường. I think we become the norms because now we know exactly what norm you're talking about. Mình biết rõ ràng những điều bình thường nào. Đó chính là hai cái điều mình vừa nói đến. What are the norms here? It's here. These are the norm you're talking about. Not any norm, but this norm. So it is definite.
Phải dùng mạo từ xác định the, tại vì mình biết rõ là những điều bình thường nào nó xác định rồi. Connections are well established, để làm cho mọi thứ trở nên tệ hơn. Borrowing what? Mượn cái gì? Mượn tiền. Has a better loan pressure. Áp lực tiền gửi ha. Better loan, áp lực tiền mượn. Better loan pressure. May end up with unpayable debt. Investment leading to bankruptcy, hoặc là kết thúc với những cái khoản nợ không trả nổi, từ đầu tư dẫn đến phá sản. Okay, you talk about failure, and then you talk about financial risk. Okay. To conclude, many people become self-employed in an effort to keep their work and personal life in balance. You sure? Okay. Nevertheless, self-employment is not an easy path. So, identifying the reason why more people prefer being self-employed is the key to fighting related bad drawbacks. Dù gì đi nữa, cái chuyện tự thuê mướn bản thân nó không phải là một cái con đường dễ dàng. Vì thế phải xác định được lý do tại sao nhiều người hơn người ta chọn trở thành self-employed là chìa khóa để mà tìm ra được những cái bất lợi có liên quan. It's the key to finding related drawbacks. Actually, I like the way you write it. Thực sự thì thích cái cách này. Và bạn viết đúng yêu cầu đề. Cái viết đúng yêu cầu đề cực kỳ quan trọng nha. Tại 40% số điểm là nó phụ thuộc vào đó. 30% số điểm thuộc về cái chuyện mà những câu á, cái logic nó có kết nối tốt hay không, để đọc có hiểu gì hay không, và dùng từ đúng hay không. Còn lại 30% đó chính là grammar và từ vựng nha. Remember, 40% of your score runs into task response. So if you do not give the question, do not give the essay, do not give the examiners what they want in the test question, you lost like a lot of points. 30% of your score goes into CC, coherence and cohesion, okay? Which is the logic, how linked the sentences and the ideas are, the way you use the words, does it make people understand easily or not? The last 30%, it's grammar and vocabulary, okay? So remember, it doesn't matter how good you write, but you have to write according to what the essay wants you to write. I must make it clear to you, okay? Dù có viết tốt đến mấy đi nữa thì vẫn phải viết đúng yêu cầu đề trước đã. Okay, so any question, class? I think this essay, well, I think, Mr. For this essay, I think you can get to band 7, I think. Có thể bài này tương lên band 7, I think. Okay, because the way you write is actually quite fluid. Cái cách mà em viết rất là fluid, nó rất là trôi chảy luôn và nó đọc nghe cũng khá hay. Đó là cái tiền đề band 7. That's a prerequisite for band 7. You must have a sense of style, and when people read it, they feel like it feels good, right? And it feels like people want to read more, you know. Any question, class? No. Okay, that's the end of my videos. Please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads, okay? You can also press follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này bạn bè các bạn. Nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube mình và nút cái chuông kế bên cạnh để đăng ký kênh á, để mà các bạn sẽ được thông báo về những video mới nha. Các bạn cũng có thể nhấn vào nút theo dõi Facebook mình, nhưng nhớ đừng kết bạn Facebook mình nha. Thank you and see you. Bye.